Đây là một trong những hoạt động treo địa hình đầu tiên và duy nhất tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, được sự chấp thuận và cấp phép của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh An Giang. Check-in núi Cấm là một sản phẩm mới của khách sạn Victoria Châu Đốc. Chúng tôi có đầy đủ các cung đường dành cho mọi đối tượng từ 5 km, 10 km, 21 km và 42 km. Thì từ khách sạn Victoria Châu Đốc, chúng ta sẽ di chuyển bằng xe khoảng 40 km sẽ đến được khu vực tham gia check-in. Thì tất cả các chương trình sẽ được các đội ngũ của anh em ban quản lý núi Cấm cũng như khách sạn Victoria núi Sam, khách sạn Victoria Châu Đốc chuẩn bị rất chu đáo để cho du khách có một trải nghiệm tuyệt vời cho chuyến check-in của mình. Như các bạn biết, núi Cấm là có lịch sử rất là lâu đời rồi. Ở đây là vùng đất rất là linh thiêng và huyền bí. Thì khách sạn Victoria Châu Đốc của mình đã phối hợp với ban quản lý khu du lịch núi Cấm đi kiểm tra đường và vệ sinh đường cho sạch sẽ và các điểm tiếp nước để cho đoàn chúng ta đi tiến hành thuận lợi. Cự ly này thì tương đối là dễ đi, là khoảng chừng 7 km, cũng đi qua những vườn trái cây, những cái cảnh rất là đẹp như cánh đồng thốt nốt. Rồi các bạn có thưởng thức được đồi Mãn Cầu. Tiếp theo là các bạn đi qua suối Thanh Long, rồi vườn xoài, thưởng thức những cánh đồng xanh ngát rất là đẹp và tuyệt vời. Ở trạm tiếp sức đầu tiên, cách là khoảng 1 km từ cái điểm xuất phát, thì chúng ta bố trí một cái điểm tiếp nước với đặc sản là nước thốt nốt của người đồng bào Khmer, rồi bánh thốt nốt, rồi các trái cây, nước uống. Ở cái điểm tiếp theo thì chúng ta lại bố trí một chút xíu trái cây hơi khác lại chút xíu, như là những cái trái hồng quân, đặc sản trái cây của núi Cấm. Rồi điểm tiếp theo nữa thì khoảng cách khoảng 2 km, chúng ta lại có một điểm tiếp sức. Ở đó thì mình bố trí cái trái cây khác nữa để cho nó không có trùng lắp. Và bên cạnh đó thì mình cũng bố trí luôn các bạn nữ mặc áo dài xinh xắn, và những người Khmer mặc áo Khmer luôn đó, và những cái trống của người Khmer đánh để cho người tham quan du lịch họ trải nghiệm được cái văn hóa lịch sử của người địa phương. Cái thốt nốt mình sản xuất từ cái trái thốt nốt. Mình trước tiên là mình nấu. Mình muốn có cái nước thốt nốt thì mình có thể là chặt ở trái thốt nốt ở trên để mình lấy nước để làm cái nước thốt nốt. Cái bánh thốt nốt thì mình nấu khoảng nửa tiếng ạ. Dạ. Còn mọi người thưởng thức thì mọi người sẽ cảm nhận được ạ. Mấy người mà nhảy múa đó là điệu chào đón mọi người đến để mọi người cảm nhận cái sự vui vẻ ở bên đây ạ. Bộ trang phục em đang mặc là bộ trang phục của truyền thống Khmer bên em. Còn trang phục của mấy người mà nhảy múa đó cũng là truyền thống của bên Khmer nữa. Bộ trang phục này để dùng tiếp đón khách quý để mọi người cảm thấy vui vẻ. We went on a 6-kilometer trekking tour this morning in Núi Cấm, which was very picturesque and lovely to get out in the countryside of Vietnam. Very picturesque and something different. Seeing the countryside of Vietnam, seeing like the mango trees and seeing the local villages, so it's something different that we don't have back in our home countries. The cakes as well were really delicious. Yeah. And so unique how in this area you have the Vietnamese people, the King, the Khmer, the Cham, and Chinese. Yeah. So a lot of different cultures. So it's very cool, very different. Lần này là lần thứ hai mình tham gia trekking. Đợt trước là đã đi trekking ở trên Đà Lạt. Đợt này đi An Giang thì là một cái cảm giác rất là khác. Cảm thấy rất là hào hứng với cái chuyến đi chơi này, và qua cái chuyến đi chơi đi trekking em cũng có thể cảm nhận được là cái con người nơi đây và phong cảnh nơi đây rất là tuyệt vời ạ. Hiện nay thì khi chúng ta tham gia trekking núi Cấm thì ngoài đội ngũ hướng dẫn khách đi thì chúng ta còn bố trí luôn nhân viên y tế trong suốt quãng đường. Ngoài ra thì cũng có cái đội ngũ xe ôm, có thể là khi có sự cố thì họ có sẵn sàng chở đến cái trạm y tế gần nhất. Very safe. They took very good care of everybody. They were always on the watch for everybody and nobody got hurt. So yeah. Very caring. Everyone's
và đây là lần đầu tiên chúng tôi vinh dự tiếp đón đoàn check-in với quy mô gần 200 khách. Và tôi tin rằng sau mỗi hành trình check-in thì du khách sẽ có những trải nghiệm riêng của chính mình. Đó là hành trình chinh phục hòa mình cùng thiên nhiên, vượt lên thử thách của bản thân và hơn thế nữa là gắn kết tinh thần đồng đội. Đi đâu không quan trọng là đi cùng nhau. Đi trải nghiệm trong rừng và hòa nhập vào thiên nhiên để feel cái happy của mình và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay cho công ty du lịch Victoria, bởi vì họ là một trong những cái công ty rất là hiếm hoi và ủng hộ và tiên phong cho cái du lịch xanh, du lịch thể thao. Và cái con đường này con đường rất là khó, tuy nhiên trong 2 năm vừa qua là anh Tuấn cũng như với lại các anh em nha, chị Ly rồi anh Trí, anh Hiền đã làm được một cái sản phẩm du lịch mới, cho nên đoàn mình chúng ta vừa ủng hộ tinh thần cũng như là vừa mong rằng là cái xu hướng du lịch này sẽ có nhiều khách hàng hơn ủng hộ Victoria. Mọi người cho tràng pháo tay thật lớn ủng hộ Victoria nha. Khách sạn Victoria Châu Đốc thì có tổng cộng 92 phòng. Sức chứa này có thể phục vụ được tất cả các đối tượng từ khách lẻ, khách gia đình và cả những đoàn khách đông. Thì khi đến Victoria Châu Đốc, đối với những đoàn khách của công ty thì chúng tôi sẽ có thể phục vụ được những chương trình như là gala dinner với sân khấu được dàn dựng ở bên trong lẫn bên ngoài của nhà hàng. Ngoài ra thì có chương trình BBQ quanh hồ bơi thì sẽ tạo cho các bạn được những thời gian thưởng thức ẩm thực cũng như là những trải nghiệm đáng quý tại khách sạn. Nhà hàng Ba Sắc của khách sạn Victoria Châu Đốc được đánh giá là số 1 tại khu vực Châu Đốc. Thì chúng tôi có đầy đủ các món ăn đặc trưng của vùng An Giang. Như cá da trơn thì du khách có thể thưởng thức món lẩu mắm. Khách sạn Victoria Châu Đốc sẽ có các hoạt động như hồ bơi cho khách thư giãn sau chuyến check-in, sau những cái thời gian tập thể dục. Ngoài ra thì chúng tôi cũng có phòng xông hơi khô. Du khách chỉ cần báo trước với các bạn lễ tân thì sẽ được chuẩn bị để sử dụng dịch vụ này. Cao cấp hơn nữa thì chúng tôi cũng có dịch vụ massage, đầy đủ các gói massage từ thấp đến cao cho du khách có thể trải nghiệm và phục hồi sức khỏe. Trên cơ sở của tour trekking núi Cấm thì khách sạn Victoria Châu Đốc có phối hợp với ban quản lý khu du lịch núi Cấm cũng như là Vietrace 365 để tổ chức ra một giải gọi là núi Cấm Trail thì sẽ được diễn ra vào tháng 11 năm nay, cụ thể là ngày 12 tháng 11 năm 2023. Đây là một trong những hoạt động trail địa hình đầu tiên và duy nhất tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, được sự chấp thuận và cấp phép của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh An Giang. Nếu như có dịp thì mời tất cả mọi người hãy đến tham gia giải trail cuối năm nay, và đó cũng là dịp để mọi người có thể tham quan và nghỉ dưỡng tại khách sạn Victoria Châu Đốc.